Chào các bạn nhé. Hôm nay nhà em làm ga tủ lạnh Nhật. Đây, quy trình tháo dàn ra, hàn nén kín. Làm một cái đầu hơi to. Đấy, làm nhẹ cái đầu đấy. Dí sâu nó vào. Thế là được. Hàn luôn này, bóp luôn này, hàn luôn phải ngon này. Dạ thì quên. Lấy đồng hồ nhắm liter. Này to đây không rộng. Đó nhá. Thôi. Xả bên
Khói rồi. Thùng kìa. Bầu mà. Đừng có bầu. Ở đây này. Ngoài kia. Hai con hai lỗ, thay luôn đàn. Bố về quê rồi. Dạng không bị gì đúng không? Kia, đây đây. Tí này. Đấy. Nó nói tí giáp ở đâu nữa? Thế thay luôn cả đoạn này. Thay luôn cả đoạn này đi. Đấy đấy đấy, tăm tăm đấy. Xả ra chứ. Hai đoạn này chưa được xả ra. Bảo. Đấy, bây giờ nó đã tìm được. Nó xỉ vào đoạn ống này, thay cả một đoạn ống này. Đấy, thay hết cả đoạn này. Cắt cái kìm nhưng mà cắt. Ừ. Với cái kìm cắt này. Móp thì ngoáy nữa ra. Đây cái này cắt ra này. Cắt ra cái kìm nhọn máy này. Đây không có cái... Ông nhẹ nhàng lấy cái kìm thì ngoáy được mà. Cái kìm ngoáy được. Bỏ cái vòi ra. Cong hết cái ống kia. Không phải nhà làm nó khác ngay, tin bố con mà. Đút sâu sâu tí.